Nếu như bạn có một cái tài sản 2,6 tỷ, bạn tạo ra một cái dòng tiền hàng năm là 10%, thì cái dòng tiền này nó là bằng luôn cái nhu cầu thiết yếu để bạn chi tiêu rồi. Thì bạn chỉ cần có một cái tài sản trị giá là thế này thôi. Đấy, một cái tài sản trị giá là 2,6 tỷ thôi. Và bạn đã có được một cuộc sống, bắt đầu cảm nhận được cuộc sống tự do rồi. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Có một cái nguyên tắc bất biến như này. Khi mà tiền nó nằm ở trong quỹ đầu tư, cái ô đầu tiên, cho dù có là trời sập cũng không bao giờ động đến. Bởi vì là chúng ta, con người chúng ta rất hay sống bằng cảm xúc. Có thể có một ai đó trong gia đình, người thân mình có vấn đề gì đấy về tiền bạc, cần đến. Vì lúc đấy là mủi lòng, mà ai chả mủi lòng, ai chả là con người có cảm xúc. Cho nên là lại ngay lập tức lại rút cái tiền từ ô số 1 mang ra cho mượn, ngay rút tiền từ ô số 2 mang ra cho mượn. Thế là đến một lúc đẹp trời là cái tiền cho mượn thì cụt luôn, không lấy lại được luôn. Thế là vừa mất tiền vừa mất anh mất em. Cho nên là cái ô, đặc biệt là ô đầu tiên, anh chị em mới nhớ điều này. Đây là cái ô giúp cho chúng ta tự do tài chính trong dài hạn. Cho nên là nó là con gà đẻ trứng vàng, chỉ được nuôi nó thôi, không bao giờ được thịt. Còn thích thịt thì cứ thịt. Còn nếu mà thịt thì cả cuộc đời chúng ta nó sẽ cứ vòng quay hỗn độn như thế thôi. Đấy. Bởi vì là cái trò chơi tiền bạc này nó là trò chơi kỷ luật. Và nó là một trò chơi của thói quen. Đây, nó là trò chơi của thói quen. Cho nên nếu như chúng ta không tạo lập được thói quen ở ngay cái bước đi đầu tiên này, thì vĩnh viễn không bao giờ chúng ta thoát được khỏi cái trận đồ bát quái chúng ta đang sống. Thế vậy là khi mà cái phần chi tiêu mình hạch toán, sau khi cái thu nhập của mình nó lớn dần lên, thì cái chi tiêu này nó chỉ chiếm một cái tỷ trọng nhỏ trong cái tổng thu nhập của mình thôi. Còn lại toàn bộ cái thu nhập của mình sẽ phải được đẩy vào cái quỹ đầu tư. Và nhớ, đây là cái quỹ kể cả trời sụp mình cũng không dùng tới. Thì sau 5 năm, 10 năm thì nó mới thành một cái gia sản cho chúng ta. Nó mới giúp cho chúng ta được nghỉ hưu sớm. Nó mới giúp cho chúng ta được tự do sớm. Nó mới giúp chúng ta nó có những dòng thu nhập thụ động. Đấy, nó đến từ cái quỹ đấy đấy. Đấy, tiếp tục này. Thế vậy là đây tôi sẽ giúp cho anh em làm thế nào để tính toán ra được mất bao lâu để mình có thể đạt được tự do tài chính. Cái quỹ này nó sẽ giúp cho chúng ta có được những dòng thu nhập thụ động hoặc bán thụ động. Dòng thu nhập có tên là thụ động hoặc là bán, phần lớn là bán. Thụ động thì nhiều hơn đấy. Bán là thụ động là mình vẫn phải tương tác một ít ấy. Kể cả bạn cho thuê nhà thì bạn vẫn phải đến thu tiền nhà, đúng không? Bạn vẫn phải làm marketing cho cái nhà đấy, đúng không? Bạn vẫn phải quản lý cái nhà đấy không? Nó gọi là bán thụ động thôi chứ không phải thụ động hoàn toàn. Đấy. Hoặc là bán thụ động. Nó sẽ tạo ra cho bạn dòng chảy thu nhập thụ động hoặc là bán thụ động. Ví dụ như là hoạt động đầu tư của tôi bây giờ tôi rất là nhàn. Rất là nhàn. Mỗi một tuần chỉ mất khoảng một cái thời gian rất là nhỏ thôi, thì tôi cũng được coi nó là bán thụ động. Nó giống như thể là nó là cái ngôi nhà của tôi ấy. Nhưng cái ngôi nhà này trên internet anh em ạ. Cái ngôi nhà này trên internet, cái ngôi nhà này là một cái quỹ đầu tư. Nó thay vì là một cái nhà sờ nắm được như thế này, thì cái ngôi nhà hoạt động ở trong tài chính tôi coi như là ngôi nhà trên internet. Và vì mình có kiến thức, mình có kỹ năng, mình có kinh nghiệm, mình có trải nghiệm, cho nên là tôi mất rất ít thời gian để tôi vận hành cái hoạt động đầu tư tài chính. Chính vì vậy nó cũng được coi là bán thụ động. Cho nên là khi mà cái dòng thu nhập này nó lớn hơn nhiều lần cái nhu cầu của cuộc sống, lớn hơn nhu cầu chi tiêu, thì lúc đấy được hiểu là được tự do tài chính. Được tự do tài chính nó phải đến từ cái này, đến từ cái quỹ hoạt động đầu tư này. Nó tạo ra thu nhập thụ động hoặc là bán thụ động, một trong hai thằng này. Mà cái dòng thu nhập này nó lớn hơn cái nhu cầu chi tiêu bình thường, thì lúc đấy được coi là tự do. Thế vậy là giả sử như ở một anh nào đấy ngày hôm qua là anh ấy nói rằng là cái nhu cầu của gia đình của anh ấy là 260 triệu một năm. 260 triệu trên năm. Và cái này nó có đứng yên không? Không. Cái này nó tăng trưởng theo thời gian. Cái nhu cầu chi tiêu này nó tăng trưởng theo thời gian. Và ở trong cái video tôi hướng dẫn cho anh em ấy là mình lấy cái mức tăng tối thiểu là 10%. Đúng không ạ? Thế vậy là cái đống này nhân lên 1,1 lên, có thể là cao hơn một chút. Thế vậy là tôi giả sử như là cái đống này hiện nay là bây giờ hiện tại đang từng này. Thế vậy nếu như bạn muốn không phải làm việc nữa thì bạn phải có một cái hoạt động đầu tư nào đấy mà nó tạo ra 260 triệu một năm.
Đấy chưa? Nếu như hoạt động đầu tư đấy mà nó có lợi nhuận khoảng 10% một năm, nếu như cái này nó tương đương với lại 10% trên một năm, là một năm tôi tạo ra được một cái dòng thu nhập là 260 triệu cho một năm, và cái này nó tương đương là lợi nhuận khoảng 10% một năm, thì bạn xem là cần cái vốn là bao nhiêu, cái vốn hoặc là cái trị giá của cái tài sản, hay là trị giá của cái tài sản, trị giá của tài sản, thì cái này nó chiếm 10% thì tương đương một cái tài sản khoảng 2,6 tỷ thôi, đúng không? Nếu như bạn có một cái tài sản 2,6 tỷ, bạn tạo ra một cái dòng tiền hàng năm là 10%, thì cái dòng tiền này nó là bằng luôn cái nhu cầu thiết yếu để bạn chi tiêu rồi. Thì bạn chỉ cần có một cái tài sản trị giá là thế này thôi. Đấy, một cái tài sản trị giá là 2,6 tỷ thôi. Và bạn đã có được một cuộc sống, bắt đầu cảm nhận được cuộc sống tự do rồi. Khi mà bạn có được cái tài sản 2,6 tỷ, tạo ra một cái dòng chảy tiền bạc là 10% của cái giá trị tài sản này cho một năm, bạn có dừng làm việc không anh em? Có dừng không ạ? Không. Bởi vì từ đoạn này trở đi, bạn sẽ được cảm nhận một cái thứ mà tôi đã được cảm nhận hơn 10 năm nay, đó là làm việc theo đam mê. Và cái điều tuyệt vời nhất ấy là khi làm việc theo đam mê ấy, thì cái dòng này nó vẫn ra, và cái dòng này nó lại ra tiếp, và giúp cho tôi là tổng cái đống dòng thu nhập này nó sẽ lớn hơn nhiều cái nhu cầu chi tiêu, và cuộc sống của mình càng ngày càng cảm thấy thú vị hơn rất là nhiều. Mình lại có nhiều thời gian mình giúp đỡ cho con em, anh em, rồi thì giúp đỡ được cho nhiều người hơn, và cảm thấy cuộc sống của mình nó có ý nghĩa hơn rất là nhiều trước đây. Khi vượt qua cái ranh giới của cơm áo gạo tiền, đây, ranh giới của cơm áo gạo tiền là số này. Khi mà cái dòng thu nhập của bạn bắt đầu lớn hơn cơm áo gạo tiền là con số này, thì cuộc đời của bạn nó rất hào sảng anh em ạ. Mình không phải kim chỉ đá lửa nữa, mình không phải chi bóp bóp theo kiểu là bó hẹp nữa. Lúc đấy mình có thể giúp đỡ được cái 5% kia cho nhiều người hơn. Thì cái điều này nó cực kỳ quan trọng. Thế vậy là cái tự do tài chính đâu có phải là đến 1 triệu đâu, 1 triệu đô la đâu, nghe nó ảo bỏ xứ được. Bởi vì các em thử Google xem là cái tỷ lệ người Việt Nam có 1 triệu đô la trở lên, nó tỷ lệ nó rất là bé, nó bé lắm ấy anh em ạ. Cho nên là ở đây nó có một cái là gì? Là mình cần phải biết được là cái nhu cầu thực sự của mình sau tiết giảm là bao nhiêu, và mình cho nó một cái hệ số theo thời gian này, đúng không ạ? Sau đó là gì? Từ cái nhu cầu này bằng một con số cụ thể, ví dụ như cái anh gì hôm qua 260 triệu một năm, thì lúc đấy bạn gì? Nếu như bạn có một cái tài sản tạo ra được dòng thu nhập là 10% một năm, 10% một năm tôi nghĩ là không khó, hoàn toàn làm được. Đấy. Thì lúc đấy bạn sẽ phải chỉ cần có một cái tài sản trị giá là 2,6 tỷ thôi là đã bắt đầu tạo ra dòng thu nhập là tiệm cận với lại cái nhu cầu thiết yếu của bạn rồi.